Kênh Thị Loan miền Tây xin kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Video hôm nay mình xin chia sẻ kinh nghiệm cắt tỉa cành cho cây cà chua. Để trồng được một dàn cà chua sai chĩu quả như vậy thì ngoài việc bón phân và phun phòng bệnh ra thì cái khâu cắt tỉa cành rất là quan trọng và cần thiết. Vì trên cây cà chua sẽ có nhánh phụ và nhánh chính. Nhánh chính sẽ cho ra rất nhiều trái, còn nhánh phụ sẽ cho ra rất ít trái hoặc là không cho trái luôn. Cho nên để cho cây cà chua sai chĩu quả thì mọi người nên chọn lọc, nên cắt bỏ những cành không cần thiết. Và khi mình cắt bỏ hết những nhánh phụ đi thì dinh dưỡng sẽ tập trung vào nuôi nhánh chính. Bây giờ dinh dưỡng sẽ chỉ nuôi nhánh chính thôi, không còn chi phối nuôi nhánh nào nữa hết. Thì tự nhiên cái nhánh chính sẽ ra được nhiều hoa và sẽ đậu được nhiều trái. Trong video trước thì mình đã chia sẻ mọi người cách bón phân cho cây cà chua sai quả và cách phòng bệnh cho cây cà chua rồi. Thì trong video này mình chỉ chia sẻ mọi người cách cắt tỉa cành cho cây cà chua thôi nghe. Để tiện xem những video tiếp theo và không bỏ lỡ những video mới thì mọi người hãy nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây. Nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nghe. Và đây là những chậu cà chua của vụ này, mình quay lúc cây chưa có trái. Và những chậu cà chua này thì mình chưa cắt tỉa cành gì hết. Bây giờ mình cắt tới đâu thì quay tới đó để mọi người dễ làm theo nghe. Để phòng bệnh cho cây cà chua thì vụ này mình trồng cà chua theo kiểu xen canh. Là mình trồng xen vào trong chậu cà chua một ít hành lá nè, tỏi và các loại rau gia vị. Mình trồng rau gia vị xen vào trong chậu cà chua như vậy là để cho bộ rễ của những loại rau gia vị này nó tiết ra tinh dầu thấm từ từ vào trong đất và xua đuổi một số côn trùng gây hại trên cây cà chua đang có trong đất nha mọi người. Và cách phòng bệnh này thì trong video trước mình đã nói rất là chi tiết rồi. Thì trong video trước có rất nhiều bạn hỏi cái giống hành mà mình đang trồng, cái giống mà mình trồng xen vào trong chậu cà chua đó mọi người. Thì đợi ở cuối video này đi, rồi mình chia sẻ mọi người một chút xíu về cái giống hành mình đang trồng nha. Cái giống hành này nó nở bụi nhanh lắm mọi người ơi. Một bụi như vậy mình trồng có 2 tép thôi mà nó nở bụi nhanh, mình ăn không kịp luôn. Cái giống hành này nó khỏe dữ lắm. Để cuối video rồi mình chia sẻ thêm mọi người nghe. Để cắt tỉa cành cho cây cà chua đúng kỹ thuật thì đầu tiên mình chia sẻ mọi người cách phân biệt nhánh chính và nhánh phụ. Ở cái nhánh mà mình đang chỉ tay đó mọi người, 2 cái nhánh đó thì mình gọi là nhánh chính nha, hay còn gọi là nhánh chữ Y. Mọi người nhìn chỗ cái thân cây mà chỗ nhánh chữ Y nhìn từ cái thân cây hướng về phần ngọn thì cái nhánh chữ Y này nó giống y như là chữ Y dài luôn. Còn nhánh phụ thì nó sẽ mọc ra ở các nách lá nè, mấy cái nhánh nhỏ nhỏ chỗ mình đang cầm tay vô đó mọi người, thì đó mình gọi là nhánh phụ nha. Ngay chỗ cái nách lá đó, cái gọi là cái bẹ lá đó, nó hay mọc ra những cái nhánh phụ nhỏ vậy nè. Hay mọi người còn gọi là chèo nách đó, mình ngắt bỏ hết đi, những cái chèo này nó không ra được bao nhiêu trái hết mà nó hút dinh dưỡng rất là nhiều. Một cây cà chua thì nó có nhiều nhánh chữ Y lắm chứ không phải chỉ có một nhánh chữ Y này thôi. Ở một cái giai đoạn khác mình sẽ quay lại cho mọi người xem những nhánh chữ Y tiếp theo nghe. Đầu tiên thì mình sẽ cắt bỏ bớt lá gốc. Một cây cà chua như vậy thì mình chỉ cần cắt vài lá dưới gốc là được rồi, không cần cắt nhiều đâu nha mọi người. Mình nói ví dụ như cây cà chua nó có 10 lá thì mình cắt bỏ bớt 2 lá thôi, mình giữ lại 8 lá. Tiếp theo thì mình sẽ đi vặt chèo nách. Những cái chèo nào nó mọc ra từ bẹ lá nè thì mình vặt bỏ hết đi. Mình thấy nó vừa nhú ra thì mình vặt bỏ liền nha mọi người. Mình đừng có để cho những cái chèo này nó có cơ hội mọc dài ra. Một cây cà chua mà có chừng 2 cái chèo mà nó mọc dài ra rồi đó thì cái thân chính nó chậm phát triển liền. Mấy cái chèo phụ này đã ra liên tục nha mọi người. Mấy cái chỗ mình ngắt rồi đó thì vài ngày sau nó sẽ ra nữa. Cho nên công việc mà ngắt chèo phụ này hầu như là mình làm mỗi ngày luôn đó. Những lúc mà mình tưới cây mình thấy cái chèo nào nó vừa nhú ra là mình ngắt liền. Mình ngắt cái chèo phụ này thì mình cũng phải để ý. Mình mà lơ mắt một cái là mình ngắt lộn cái nhánh chữ Y liền. Mình là trồng cà chua nhiều rồi đó mọi người, mà thi thoảng mình cũng ngắt lộn cái nhánh chữ Y nghe. Rồi khi cây cà chua mà nó ra những cái bông hoa đầu tiên cây nào khỏe thì mình giữ luôn cái bông hoa đầu tiên đó. Còn cái cây nào mà yếu phát triển chậm như cây này đó mọi người thì mình ngắt bỏ cái bông hoa đầu tiên đi nha. Ngắt thêm cái hoa thứ 2 cũng được luôn. Mình ngắt bớt hoa bỏ như vậy là để dinh dưỡng nó tập trung vào, nó nuôi cho cái thân nó lớn lên. Khi cây cà chua nó có một cái thân lớn lên rồi, nó có nhiều nhánh đó mọi người, lúc đó nó sẽ ra nhiều trái hơn nha. Cây cà chua mà còn nhỏ mà mình để trái sớm quá thì cây cà chua nó không có bao nhiêu trái hết mọi người. Vì cái thân nó nhỏ quá mà, nhiều trái đâu có nuôi nổi. Mình cứ cắt bỏ bớt 1-2 hoa đầu tiên đi, rồi mình chăm sóc cho cái thân tán cây cà chua nó thật là to rộng. Và khi cây cà chua nó có một cái thân tán to rộng vậy thì tự nhiên nó sẽ đủ sức ra được nhiều hoa và đậu được nhiều trái nha. Và có bao nhiêu trái thì nó cũng gồng gánh hết được nha mọi người. Chứ cây cà chua mà nó nhỏ quá mà mình bắt nó nuôi trái sớm
thì dinh dưỡng nó tập trung hết vào trong trái rồi, nó không còn sức để nuôi thân cây, cái thân cây nó không có to rộng được, thì nó chỉ có trong phạm vi vài trái thôi chứ nó không có nhiều hơn nữa thì gánh không có nổi. Mà mình nuôi hoa sớm quá thì đôi lúc cái cây cà chua nó cũng không có đậu trái được nữa, vì nó chưa đủ sức để nuôi trái. Mọi người nhìn thấy trong chậu cà chua mình ngoài trồng cây gia vị để phòng bệnh ra thì mình có trồng thêm củ cải và cây xà lách nữa. Do vườn mình hết chỗ trồng đó mọi người, mình chỉ trồng tạm vào đây những loại cây ngắn ngày. Rồi bây giờ khi cây cà chua của mình nó chuẩn bị ra hoa nè thì mình sẽ thu hoạch hết củ cải và xà lách nha, để dinh dưỡng tập trung vào nuôi cây cà chua nha mọi người. Chứ cùng một cái chậu cà chua như vậy nè, cái chậu cũng không có to lắm đâu, mà mình nuôi quá nhiều loại cây đó thì dinh dưỡng nó sẽ chi phối nha, nó chia ra nuôi những cái cây này thì cây cà chua mình sẽ ít hoa và không có đậu trái được nha mọi người. Mấy nay mình bận việc nhiều, mình không có lên vườn cho nên những cái nhánh phụ nó mọc dài ra quá nè mọi người. Mình trồng cà chua mình để ý ha, một cây cà chua mà nó có vài cái nhánh phụ mọc dài ra như vậy thì cái thân chính của nó chậm phát triển liền. Cái cây cà chua này mình cắt hơi bị lố tay nè mọi người, mình cắt mất khoảng 2 lá rồi đó. Thường thì một cây cà chua mình chỉ nên cắt khoảng 20 đến 30% lá trên một cây thôi. Nhiệm vụ của bộ lá là để quang hợp dinh dưỡng, trao đổi chất, vận chuyển chất. Cây cà chua có nhiều lá thì cây cà chua đó mới phát triển tốt được. Mình đừng cắt quá nhiều lá trên một cây cà chua nha mọi người. Mọi người trồng cà chua có gặp cái trường hợp này chưa? Cây cà chua nhà mình nó phát triển tốt nha, bò kính vàng luôn, cây mập ú luôn, ra rất nhiều bông mà không đậu được trái, hoặc là đậu được có vài trái thôi. Mọi người gặp cái trường hợp đó chưa? Nếu có thì nói cho mình biết ở dưới phần bình luận nha. Nếu như nhiều bạn mà bị như vậy thì mình sẽ làm video chia sẻ luôn. Thường mà để cắt cành tỉa nhánh cho cây cà chua hoặc là cây dưa lưới đó mọi người, nhánh nào già thì mình mới dùng kéo, còn những cái nhánh non vậy thì mình dùng tay bẻ qua bẻ lại vậy thôi. Mà mình dùng cái tay để bẻ qua thôi chứ mình không có dùng móng tay nha mọi người. Mình dùng móng tay mình bẻ cây này rồi mình bẻ cây khác, nếu cây này có bệnh thì nó cũng sẽ lây qua cây kia. Cây cà chua với cây dưa lưới đó mọi người, nó rất là nhạy cảm với mầm bệnh và thời tiết nha, rất là dễ lây bệnh luôn. Cho nên khi mình dùng dao kéo dụng cụ để cắt tỉa cành thì mình phải nhúng qua cồn để diệt khuẩn cái dao kéo đi rồi mình mới cắt tỉa cành được. Để cắt tỉa cành đúng kỹ thuật, không cho bệnh lây chéo từ cây này sang cây khác thì trước khi cắt tỉa cành mọi người nên nhúng kéo vào trong cồn 90 độ. Sau khi cắt xong một cây rồi mình lại tiếp tục nhúng kéo vào cồn 90 độ để cây này lỡ có bệnh thì sẽ không lây qua cây khác. Và khi cắt tỉa cành thì mọi người nên chọn ngày nào nắng nhiều để cắt, và nên cắt vào buổi sáng hoặc là buổi trưa để cái vết cắt của mình nó được khô nhanh, nó liền da thì mầm bệnh nó không có xâm nhập vào được. Và ngược lại, nếu như mọi người cắt tỉa cành vào những ngày mưa nhiều nè, những ngày thời tiết âm u không có nắng, hoặc là mình cắt tỉa cành vào ban đêm thì cái vết thương hở này nó không có khô lại được. Và nếu như trong vườn mình nó đang có mầm bệnh sẵn đó rồi thì cái vết thương hở này là điều kiện thuận lợi để cho mầm bệnh xâm nhập vào. Mình làm vườn thì mình phải làm cho đúng kỹ thuật. Những cái chuyện cắt tỉa cành mình nghĩ là nhỏ nhặt, cắt lúc nào cũng được, nhưng không phải nha mọi người, nó rất là quan trọng đó. Mình để ý mình làm đúng kỹ thuật đi thì cái vườn mình nó đỡ bị sâu bệnh, thì mình ít dùng thuốc bảo vệ thực vật hơn. Hôm nay thì cây cà chua của mình nó cũng bò lên vàng được khoảng 2 mét nè mọi người. Cái vàng cà chua này là cà chua bạch tuộc nha. Mình trồng những cái giống cà chua mà leo vàng này khi cây cà chua nó vừa leo tới vàng, mình muốn nó ngọn nó đi về hướng nào thì mình sẽ hướng về hướng đó, rồi mình lấy dây mình cột cố định lại thì cái ngọn cà chua nó sẽ quay về hướng đó, mình cắt tỉa cành nó sẽ dễ hơn. Hồi cái đợt mình trồng mấy cây cà chua này nè, mình bận quá mình để cho nó bò thoải mái luôn, có một số nhánh nó leo qua cái hướng mà mình không có với tay tới, mình cũng bỏ luôn chứ mình không có cắt tỉa cành phụ cho cây đó. Mà cái cây nào mình không cắt tỉa cành phụ thì cây đó rất là ít trái luôn. Cái cây cà chua bạch tuộc mình nó đang bò lên vàng nha mọi người, mà hoa ra rất là nhiều, hoa ra tới đâu thì đậu trái tới đó, mà cái ngọn nó vẫn phát triển nha, vẫn vươn dài mỗi ngày luôn. Để được như vậy thì mọi người nhớ trong cái giai đoạn này nè, cái giai đoạn mà ra hoa đậu trái thì mọi người đừng có để cho cây cà chua bị hụt dinh dưỡng. Đặc biệt là cái chậu trồng cà chua phải trồng cái chậu cho to. Như cây cà chua bạch tuộc này cái chậu 250 lít mình trồng có 2 cây cà chua bạch tuộc thôi. Còn cây cà chua thường cà chua không leo vàng thì mọi người mình trồng là một cây là một chậu 70 lít. Cái chậu trồng cà chua nó rất là quan trọng nha mọi người. Cái chậu mà nhỏ quá mà mọi người bón đầy đủ dinh dưỡng thì cây cà chua nó cũng không có phát triển tốt bằng cái chậu to đâu. Mọi người hay hỏi mình là cái nguyên nhân vì sao mà trong cái giai đoạn cây cà chua đang ra hoa đậu trái thì hoa nó rụng nhiều và cái ngọn nó đứng lại không có phát triển nữa. Nguyên nhân là do hụt dinh dưỡng nha mọi người. Ở cái giai đoạn này cây cần rất nhiều dinh dưỡng để nuôi hoa nuôi trái, mà mọi người để hụt dinh dưỡng hoặc là mọi người để khô nước một ngày thôi thì cái cây của mình nó dễ bị rụng hoa và nó không có đậu trái được.
Ở cái giai đoạn cây đang ra hoa đậu trái này rất là quan trọng, mọi người phải tưới nước đầy đủ nè. Tưới đầy đủ là tưới một lần buổi sáng thôi đó mọi người, chứ đừng có tưới dư nha. Và mọi người phải bón phân đầy đủ nè, đừng có để hụt dinh dưỡng. Hụt dinh dưỡng thì hoa sẽ rụng nè, ngọn chậm phát triển và không có đậu trái được đâu. Và nó cũng, nếu như cái ngọn nó không phát triển nữa thì cái số lượng trái nó cũng không có nhiều đâu mọi người. Cây cà chua thì cái ngọn lúc nào nó phát triển, nó ra nhiều nhánh thì cái trái nó mới nhiều. Bây giờ cây cà chua nó cũng bắt đầu cho trái rồi. Mình quay lại cái nhánh chữ Y đầu tiên cho mọi người xem nha. Đây là cái nhánh chữ Y đầu tiên nè mọi người. Mọi người để ý thấy không, cái thân cây á, nó tự tách ra hai nhánh vậy nè. Trên thân cây cà chua chỗ nào mà nó có những cái nhánh mà giữa thân cây nó tách ra hai nhánh như vậy thì mọi người giữ lại hết nha. Rồi khi cây cà chua nó phát triển lớn lên á, thì tầm khoảng 4-5 cái lá thì nó sẽ có một cái nhánh chữ Y như vậy. Mọi người chăm cây mình để ý thấy cái nhánh nào ra nhiều trái thì cái nhánh đó là nhánh chữ Y đó, nhánh chính đó. Còn cái nhánh nào mà ra ít trái mà nó vươn dài, một nhánh mà nó có 2-3 trái thôi thì cái nhánh đó là nhánh phụ đó mọi người, nên cắt những cái nhánh nó bỏ đi. Khi cây cà chua nó leo lên giàn rồi thì nhánh phụ ra rất là nhiều nha mọi người. Mọi người phải leo lên trên giàn cắt nhánh phụ mỗi ngày luôn nha. Mình trồng nhiều cà chua là mình cắt nhánh phụ không kịp nó đó nha mọi người. Mình cắt lên trên giàn thì ở dưới gốc nó lại tiếp tục mọc nhánh phụ ra tiếp nè. Cho nên cái việc mà cắt tỉa cành phụ này là mình làm mỗi ngày luôn đó. Khi mọi người làm cái giàn trồng cà chua thì mọi người làm thấp thôi, đừng có làm cao. Mình tính từ cái chân chỗ mình đứng cái nền đó mọi người lên trên tới giàn là 2 mét thôi. Mình làm sao mà nó vừa cái tầm với của mình để mình đứng ở dưới nền mình vẫn thò tay lên mình cắt tỉa cành được. Chứ cái giàn mà nó cao quá, mỗi lần cắt tỉa cành là phải bắt ghế rồi bước lên bước xuống rồi dời ghế đi, nó mệt dữ lắm mọi người. Kinh nghiệm cắt tỉa cành cho cây cà chua thì chỉ có vậy thôi đó mọi người. Bây giờ thì mình chia sẻ mọi người cái giống hành mà mình đang trồng xen vào trong cây cà chua nha. Hành giống thì nó cũng có hai loại, một loại trồng để lấy lá, còn một loại trồng để lấy củ. Mình trồng cái loại để lấy lá mà mình trồng lộn cái loại để lấy củ thì lá nó không có ra nhiều. Mà cái loại hành mà trồng lấy củ thì cái lá nó không có thẳng đứng luôn nha mọi người. Lúc nào nó cũng ngã nghiêng nghiêng vậy đó, cái lá nó mềm lắm. Còn cái giống hành mà mình trồng lấy lá thì cái lá nó thẳng đứng nè và nó nở bụi rất là nhanh. Và đây là cái giống hành mình trồng để lấy lá nè mọi người. Giống hành này gọi là hành ba chài nha. Và mình cũng có cái video chia sẻ cách trồng hành này rồi đó mọi người. Thường mình trồng cây hành để lấy lá thì mỗi bụi hành vậy nè, mình sẽ nhổ bớt vài cây. Cứ một bụi mình nhổ vài cây như vậy đó. Rồi vài ngày sau mình bón phân là cái bụi hành mình nó lại nở to ra tiếp. Còn bây giờ mình trồng hành để phòng bệnh cho vườn thì mình sẽ thu hoạch bằng cách cắt ngang thân. Và mỗi lần mình cắt ngang thân cây hành vậy nè thì cây hành nó sẽ tiết ra tinh dầu và nó lan tỏa trong vườn, nó giúp xua đuổi côn trùng đang có trong vườn nha mọi người. Mỗi bụi như vậy, hồi trước mình trồng có 2 tép hành thôi mọi người, mà cái bụi này nó nở to vậy đó. Như cây cà chua này mình trồng như vậy là nhiều hành quá nha mọi người. Mình trồng nhiều quá thì cây cà chua nó cũng bị chia sớt dinh dưỡng cho cây hành đó. Một chút mình sẽ nhổ bớt ra vài bụi. Một chậu cà chua như vậy mình trồng khoảng 3 bụi là được rồi. Mọi người muốn trồng cà chua theo kiểu xen canh như vậy thì mọi người nhớ chọn cái chậu to nha. Một cái chậu to 70 lít này mình trồng một cây cà chua thường thôi đó. Chứ cây cà chua mình trồng chậu nhỏ mà mình trồng thêm hành lá nữa là cây cà chua của mình nó sẽ bị suy dinh dưỡng nha mọi người. Cây cà chua của mình nó có 1-2 trái bị đen vậy nè mọi người. Mọi người trồng cà chua có gặp cái trường hợp này chưa? Nếu như trên một cây cà chua nó có 1-2 trái như vậy thì không sao. Do cây cà chua nó sai quả quá, nó không đủ sức nuôi thì nó bị 1-2 trái như vậy đó. Còn nếu cây cà chua mà nó bị nhiều quá đó, một cây mà nó có quá nhiều trái bị đen vậy thì mình cũng phải có cách phòng và chữa nha mọi người. Vườn mình thì không có bị nhiều, chỉ có một cây cà chua bánh bao này bị thôi nè. Bên cái dạng cà chua bạch tuộc kia nó cũng có bị 2 trái nhưng mà bị ít nha mọi người. Thời gian gần đây mình cũng khá là bận, không có thời gian nhiều để làm video. Và nếu như mọi người muốn mình chia sẻ về cách khắc phục trái cà chua nó bị đen vậy thì mọi người cứ nói cho mình biết, mình sắp xếp thời gian làm video chia sẻ nha mọi người. Mọi người xem video thấy hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách nhấn like nè, nhấn cái nút thích đó mọi người, rồi nhấn đăng ký kênh nha và chia sẻ video này đến với nhiều người hơn. Tất cả đều là miễn phí hết nha mọi người, nhưng đó là động lực, là phần thưởng mọi người dành cho mình nha. Trong quá trình làm video có gì thiếu sót thì mọi người hãy nói cho mình biết ở dưới phần bình luận, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.